đã đi qua nhiều đất nước, Thụy Sĩ vẫn luôn là nơi mình cảm giác như đang tới với xứ sở thần tiên. Thiên nhiên đã ưu ái cho Thụy Sĩ một vẻ đẹp rất đặc biệt. Cảnh thì cũng có hồ, có núi, có đồng cỏ, có nhà gỗ như bao nơi khác. Mà ở Thụy Sĩ, mọi thứ mơ mộng, đẹp dịu dàng như một giấc mơ, làm người ta lưu luyến không rời. Lần này, hãy cùng mình đến với chuyến đi được mong đợi nhất trong năm của mình. Chuyến đi tới với đất nước đắt đỏ bậc nhất châu Âu, ở Thụy Sĩ. Nơi mình tới đầu tiên là hồ Lungen. So với những hồ đã quá nổi tiếng khác như hồ Brienz hay hồ Blaus thì cách đó không xa, hồ Lungen êm đềm hiện lên với màu nước xanh trong vắt, nổi bật giữa những cánh đồng cỏ xanh mướt. Ở giữa một Thụy Sĩ đông đúc khách du lịch thì mình luôn tìm được những góc nhỏ xinh, không phải xô bồ chen chúc, ngồi thư giãn ngắm nhìn thiên nhiên, thong thả quay chụp mà không phải đợi chờ ai. Hồ Lungen có thể được nhìn từ trên cao, nhưng phải xuống gần mình mới thấy rõ được màu xanh trong veo của mặt nước. Và mỗi khi nắng chiếu vào là mình lại thấy một màu xanh khác nhau. Làn nước ở đây trong vắt, nắng ấm nhảy nhót trên mặt nước tạo nên một bức tranh thiên nhiên hài hòa dễ chịu. Một lưu ý nho nhỏ là hồ Lungen khá nhiều gió, nên nếu tới mùa đông thì mọi người nên che chắn kỹ càng chút nha. Và tất nhiên, để sinh tồn ở một đất nước đắt đỏ như Thụy Sĩ, bánh mì nhà làm là món không thể thiếu mỗi ngày. Thực ra thì mình sẽ ưu tiên những trải nghiệm ngoài trời hơn là thưởng thức ẩm thực ở mỗi nước, nên lúc nào cũng sẽ có một tay cầm bánh mì, còn một tay cầm điện thoại quay phim. Ngôi làng Grindelwald là một trong những làng đẹp nhất ở Thụy Sĩ. Ngôi làng sở hữu khung cảnh thơ mộng như trong truyện cổ tích. Bầu trời hôm mình đi ít nắng và hơi nhiều mây, nên sự hùng vĩ của dãy núi Alper đã bị che giấu không ít. Nhưng vẻ đẹp của ngôi làng thì trở nên mờ ảo và bí ẩn hơn. Ngôi làng nổi bật với những mái nhà gỗ đặc trưng của vùng núi, nằm ngay ngắn trên những ngọn đồi, tạo cảm giác như từng lớp được vẽ ra. Mình đã đi lang thang khắp ngôi làng, vào sâu trong những ngõ ngách, những ngôi nhà gỗ nâu nằm yên bình dưới dãy núi tuyết sừng sững. Một khung cảnh đồng quê hiện ra rất giản dị và mộc mạc. Vì ngôi làng nổi tiếng với khách du lịch nên không khí ở đây nhộn nhịp hơn hẳn so với những nơi khác. Ở đây có rất nhiều nhà hàng, hàng lưu niệm và cả khách sạn. Chỗ này thì nằm ngay cạnh bãi đỗ xe ở cáp treo trên đỉnh núi Fis. Có mấy ngôi nhà treo cả những chiếc chuông bò trên cửa sổ nữa.
Nhìn trong video các bạn sẽ thấy có lúc trời nắng rực rỡ, có lúc lại nhiều mây. Thời tiết của Thụy Sĩ có thể nói là lật nhanh hơn cả bánh tráng. Đây là ngoài cửa sổ Airbnb của mình lúc sáng nay. Ở đây âm u nhiều mây, nhưng chỉ khoảng 15 phút thôi, mây bay đi mất, mặt trời lại xuất hiện như chưa từng có cơn mưa nào. Vậy nên ở Thụy Sĩ có thể nói thời tiết 4 mùa hội tụ ở trong cùng một ngày là chuyện rất bình thường. Hồ Blaus được ví như giọt nước mắt xanh biếc của Thụy Sĩ. Và đúng như thế, màu nước ở đây xanh đến kỳ ảo. Mặt hồ rạng rỡ như một viên ngọc ở giữa núi rừng. Hồ Blaus nhỏ nhắn, nằm yên bình trong khu bảo tồn. Ở đây, mình cũng được thấy rất nhiều cá hồi tung tăng dưới làn nước trong vắt. Và cũng nhờ có khu rừng bao bọc xung quanh, không gian ở đây đặc biệt yên tĩnh và rất thư giãn. Phải tới lần thứ 2 đến với hồ Blaus, mình mới được trải nghiệm thử đi thuyền ở trên mặt hồ. Mặt kính ở dưới đáy thuyền có thể nhìn thấy cá. Và trên chiếc thuyền lênh đênh, tiếng mái chèo quạt nhẹ xuống dưới mặt hồ. Mình cùng ngồi nghe một câu chuyện buồn về một cô gái khóc thương cho vị hôn phu đã mất, nên nước mắt của cô đã tạo nên màu xanh huyền ảo của hồ Blaus. Câu chuyện này làm cho sắc xanh của hồ Blaus càng thêm huyền bí. Và tượng của cô gái cũng có thể được nhìn thấy ở chính giữa hồ. Có thể nói là hồ Blaus là nơi có cảnh đẹp như trong một giấc mơ. Là nơi đẹp nhất mà mình từng đi ở Thụy Sĩ. Góc nào cũng như được cắt ra từ một cảnh phim. Mọi người có thể dành cả ngày ở đây để picnic, ngồi ngắm cảnh hoặc là đi dạo trong rừng. Mình tình cờ biết tới hẻm núi Ares nhờ vào TikTok. Và mình thực sự ấn tượng khi nhìn thấy mọi người đi dạo trên một con đường nhỏ, hẹp, lơ lửng phía trên dòng sông đang chảy xiết. Và mình nghĩ tại sao mình không đến đây để xem thử nhỉ? Đây là một khe núi được tạo ra bởi dòng sông băng chảy qua hàng thế kỷ, khoét sâu vào lòng núi đá vôi. Con đường đi bộ vừa dài vừa hẹp dẫn bọn mình đi sâu vào trong lòng núi, nơi dòng sông vẫn tiếp tục chảy không ngừng nghỉ, tạo ra những vách đá vôi và hang động với hình thù kỳ lạ và độc đáo. Chiều sâu của hẻm núi có thể tới 200 mét và đoạn hẹp nhất thì cũng chỉ có 1 mét. Cảm giác dưới chân có dòng nước xanh ngọc đang chảy xiết, lối đi thì càng ngày càng thu hẹp. Hai vách núi dựng đứng, nhìn vừa đáng sợ mà vừa tò mò lại thích thú. Cảm giác thiên nhiên có một nguồn sức mạnh tiềm ẩn đến đáng kinh ngạc. Cảnh sắc ở Thụy Sĩ thì góc nào cũng đẹp. Ngày nào mình cũng được đi xuyên qua những bức tranh thiên nhiên hùng vĩ. Cảnh trên đường đi thôi mà cũng thấy đẹp lắm rồi ấy.
Phải đến khi có một đoàn tàu chạy tới thì mình mới giật mình nhận ra đây không phải tranh vẽ. Nằm ở bên hồ Brienne, có một ngôi làng đã trở nên nổi tiếng nhờ vào bộ phim Hạ cánh nơi Anh. Dù bộ phim kết thúc lâu rồi, nhưng cây cầu vẫn luôn là điểm check-in của tất cả mọi người. Hiện tại thì ở đây phải mất 5 franc mới có thể vào cây cầu để chụp ảnh, nên số lượng người chụp trên cầu đã vắng hơn trước nhiều. Ngoài ra, ở ngôi làng này cũng có nhiều góc xinh để khám phá nữa đấy. Sau vài ngày ở Thụy Sĩ, mình thấy mọi người đa số tới đây là để đi leo núi. Trong các cung đường leo núi thì cung đường tới hồ Ostinen đẹp và vừa sức bọn mình nhất, nên mình đã chọn tới thành phố Kandersteg để mua vé cáp treo lên đỉnh núi. Lúc bước lên cáp treo là trời bắt đầu đổ mưa, và mình đã biết hôm nay là một ngày không thích hợp để đi leo núi rồi. Đi cáp treo thì chỉ mất khoảng 10 phút, nhưng sau đấy đi bộ phải mất 25 phút nữa mới tới hồ. Có vẻ như lần nào mình chọn đi trekking cũng đều không thuận lợi, cả về thời tiết lẫn thể lực. Ôi đẹp thế! Ê, đâu rồi? Đấy. Bye bye nhé! Phải nói là cảnh ở trên núi tuyết thực sự rất đẹp. Cảm giác vươn tay lên là mình có thể chạm được vào đỉnh núi. Mặt hồ thì xanh ngắt như được tráo một lớp gương, phản chiếu lại khu rừng và những ngọn núi tuyết xung quanh. Nếu như không bị làn mưa che mất thì cảnh hồ nhìn từ trên cao xuống thực sự rất đẹp ấy. Chỉ tiếc là thời tiết không được thuận lợi, nên là trải nghiệm chúng mình ở trên núi đã rất vất vả, nên lại càng khó khăn hơn. Nhưng mà thôi, đâu phải lúc nào mình cũng thấy mưa ở Thụy Sĩ đâu. Chúng mình chọn tận hưởng khung cảnh đẹp này. Nhìn từ trên cao, hồ Ostinen trông thực sự giống như một con mắt xanh biếc giữa lòng núi. Và thác nước được mọi người check-in nhiều nhất chính là đây. Thác nước ở làng Lauterbrunnen, một trong những thung lũng đẹp nhất ở châu Âu. Ngôi làng này khá là nhỏ, nhưng vẫn rất ăn ảnh với những cánh đồng hoa vàng, những ngôi nhà như được vẽ ra từ cổ tích. Và thác Storbach ở đây là một trong những thác nước nổi tiếng nhất ở Thụy Sĩ. Thác nước đổ xuống từ độ cao 297 m và đây là một trong những thác nước cao nhất ở châu Âu. Mọi người có thể chọn đi dạo trong làng hoặc leo lên gần với thác nước để ngắm cảnh từ trên cao. Nhìn từ trên cao thì trông giống như nhà của những chú lùn ở trong truyện cổ tích vậy. Các bạn có thể thấy ở trong video,
Mình đã không biết bao nhiêu lần nói đến từ đẹp, nhưng mà cảnh ở Thụy Sĩ thì không lời khen nào có thể tả được hết. Mọi người có hiểu cái cảm giác khi mà mình xem ảnh ở trên mạng, mình nghĩ chắc là ảnh Photoshop hay là AI tạo ra ấy. Nhưng đến tận nơi, tận mắt thấy cảnh, mình vẫn không tin được. Đây là một nơi dù trời mưa thì mình vẫn thấy đẹp một kiểu. Một nơi mà chúng mình thực sự được hòa mình vào với thiên nhiên. Một nơi mà chỉ nghe thấy tiếng chim hót, tiếng chuông leng keng, tiếng ve kêu. Một chuyến đi thực sự chữa lành. Phải nói là mình rất may mắn khi được tới đây, được tận hưởng bầu không khí này. Để chuẩn bị cho chuyến đi lần này thì ngoài tài chính, sức khỏe cũng rất quan trọng nữa. Đường ở Thụy Sĩ là đường núi quanh co và hơi khó lái, nên cả người lái lẫn người trên xe như mình cũng đều lâng lâng sau mỗi lần lái xe. Và thế là hết rồi. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo. Mình đã có nhiều chuyến đi hay lắm, nhưng vì hiện tại chưa có thời gian làm, nhưng mình sẽ cố gắng trong thời gian tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận đây. Bye!